Bây giờ tới quả pháo hoa 36 quả nằm ngang mọi người nhá. Pháo hoa 36 quả đốt nằm ngang cho anh em xem là nó, anh em thử xem là cái pháo hoa nổ nằm ngang nó như thế nào, có khác với nằm bắn lên trời chắc là đẹp hơn, nhưng mà mình nổ nằm ngang để thí nghiệm xem là cái tia pháo hoa nó bắn như thế nào thôi. Vì anh em mình bất chấp. Ok, bắt đầu nhá. Mình đã buộc chắc rồi, không biết tí nó có đứt rơi không biết. Ok, bắt đầu. Các vị, hôm nay là bọn mình sẽ chơi lớn, chơi đốt tất cả các loại pháo ở Đài Loan luôn. Làm video đốt pháo hoa nằm ngang nhé. Hôm qua là mình làm chở video đang đốt cái đầu tiên này cháy rừng, nên là phải tạm dừng để dập lửa. Hôm nay mình làm lại chơi lớn cái này to nhỉ, cái này thôi nhiều quá lắm. Bây giờ bọn anh em mình bắt đầu làm video. Anh em mà mình cứ tưởng là 100 quả, thế là mình lỗ rồi, cũng mất 400.000 đấy, chơi lớn luôn. Xin chào anh em xem không? Cầm lên. Bắt đầu mình sẽ đốt quả bé trước để xem nó có đẹp không, rồi mình bắt đầu chơi quả lớn. Khi nào mình phải thử để thí nghiệm phát đã. Rồi, ok. Bắt đầu đốt quả bé nhá. Đốt đi đây. Đốt lại. Chân vào. Mày à? Xem nhá. Lực đẩy của nó mạnh quá, phải buộc lại. Bây giờ buộc cái này nó không đứt không? Chơi lớn luôn, là chơi lớn rồi. Thì em đứng cầu luôn nhá. Em xem rồi. Cầu luôn đấy. Đây, bây giờ tới quả pháo hoa 36 quả nằm ngang mọi người nhá. Pháo hoa 36 quả đốt nằm ngang cho anh em xem là nó, anh em thử xem là cái pháo hoa nổ nằm ngang nó như thế nào, có khác với nằm bắn lên trời chắc là đẹp hơn, nhưng mà mình nổ nằm ngang để thí nghiệm xem là cái tia pháo hoa nó bắn như thế nào thôi. Vì anh em mình bất chấp. Ok, bắt đầu nhá. Mình đã buộc chắc rồi, không biết tí nó có đứt rơi không biết. Ok, bắt đầu.